xe để mua nước đâu rồi. Là anh nhớ cái đống núi ngã lên này cũng được không? Hay luôn. Rồi mọi người nha. Dạ không có đó chứ chưa quay đâu. Nên là chắc là buổi tập đến rồi. Xe đang chuẩn bị lên mọi người. Đầu kia ghe lúa đang chạy mua. Em đang chuẩn bị lên gạt rồi. Có chuẩn bị lên rồi. Đây anh Tài đang chuẩn bị chạy cho nó cắt lên mọi người. Đây vừa nó treo quá nên phải tháo mui ra mọi người. Cái này có cu buta đi xe 70 á. Đó giờ anh bắt đầu chạy lên. Mấy cái đang chuẩn bị lên mọi người. Dưới cho mai luôn. Nãy xuống từ kia tối mình không quay nút lên chẹt mọi người. Lại ra đây sáng mình cũng quay cho mọi người thấy. Đang lên vô đầu mọi người. Mấy bạn chạy vô mọi người. Nuôi sao mà nó gù luôn á mới ngon. Bây giờ thấy chuẩn bị vô đánh cắt luôn. Vừa đi vừa quay nó chứ mọi người. Hơi dưới xíu. Rộng lắm mà lần cái chạy là không nói. Dạ. Hơi dưới mọi người, chạy dưới. Nếu là chuẩn bị ra ruộng mọi người. Cái này khu ta đây xe 40. Trăm lẻ ghê quá à. Cứu rượu lúa nó sạch quá rồi. Đúng không? Cái sập của cô đứng rồi đó, còn cái sập đâu nữa. Ôi, nó cắt tới nha mọi người. Đây là cái này mình đứng ở giữa đồng đó mọi người. Đây là cắt đây. Cắt dưới rồi. Dân ma mọi người 850, 850 đang cắt tầm mũi ngã mọi người, cắt quá trời đẹp vời luôn, chiếc máy rất là im luôn. Quay cận thẳng với mọi người mình để cắt quá đang cắt luôn. Ngoài kia có 2 máy nữa mọi người, như cắt sông đồng mà đi vô cái gì mọi người, sông đồng mấy đó cũng là dân ma mọi người. Anh nói cái gì nữa để mọi người thấy rõ không? Nếu mà anh trao đổi cái gì á, như là chủ ruộng nói còn miếng nữa gì mọi người.
cành chừng 50 bao lúa mọi người.